Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Then Mây đến từ Ban Văn hóa Truyền thông, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Kính thưa quý vị, Mahatma Gandhi, nhà cách mạng Ấn Độ có câu nói khá nổi tiếng: nền văn hóa của một quốc gia nằm trong trái tim và tâm hồn của nhân dân. Đối với một quốc gia là vậy, còn đối với một doanh nghiệp, văn hóa được biểu hiện như thế nào và có vai trò ra sao đối với sự phát triển của doanh nghiệp đó? Tuần này, Thaco Podcast sẽ gửi đến quý lãnh đạo và quý anh chị những chia sẻ thú vị của Giám đốc Ban Văn hóa Truyền thông Nguyễn Một với chủ đề Văn hóa doanh nghiệp, phát triển sức mạnh nội sinh. Và trước khi đến với phần chia sẻ của tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Bình Dương triển khai khu công nghiệp kiểu mới. Bình Dương sẽ triển khai mô hình khu công nghiệp cao tầng, khu công nghiệp 3 trong 1 để thay đổi khu công nghiệp hiện hữu. Việc phát triển này nhằm hướng tới đáp ứng yêu cầu của nhà đầu tư quốc tế, đồng thời duy trì ổn định chuỗi sản xuất trước nhiều biến động. Bình Dương dự kiến sẽ xây dựng một khu công nghiệp cơ khí hỗ trợ và Thaco sẽ là chủ đầu tư xây dựng với quy mô khoảng 26.000 tỷ đồng. Nông sản Việt thu hàng tỷ USD từ thị trường Trung Quốc. Trong bối cảnh nhiều mặt hàng xuất khẩu chủ lực như dệt may, gỗ, thủy sản sang Mỹ và EU gặp khó khăn, thì nhiều loại nông sản Việt đi Trung Quốc đang có thành tích xuất khẩu ấn tượng. Tổng giá trị xuất khẩu rau quả trong tháng 5 đạt 656,2 triệu USD, đưa tổng giá trị xuất khẩu rau quả 5 tháng đầu năm đạt hơn 2 tỷ USD, tăng 42,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Khởi động kế hoạch xây cầu Thủ Thiêm 4. Cầu nối khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức sang quận 7 với tổng vốn gần 5.000 tỷ đồng, dự kiến sẽ trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư tại kỳ họp tháng 7. Đây là một trong 11 dự án trọng điểm có ý nghĩa lớn về kết nối giao thông, thúc đẩy kinh tế thành phố. Nếu được thông qua, dự án sẽ triển khai trong giai đoạn 2024-2027 theo hình thức đối tác công tư PPP. Ưu tiên phát triển hệ thống logistics gắn với cảng biển, cảng hàng không tại miền Trung. Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch phát triển vận tải theo hướng hiện đại, đồng bộ, giảm chi phí và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Theo đó, ưu tiên phát triển mạnh đồng bộ hệ thống logistics cấp quốc gia, quốc tế gắn với cảng biển, cảng hàng không, cửa khẩu quốc tế, các trục hành lang kinh tế trọng điểm và tuyến thương mại liên vùng. Vừa rồi là phần điểm tin và ngay sau đây, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast. Trân trọng chào đón vị khách mời ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính chào ông Nguyễn Một, Giám đốc Ban Văn hóa Truyền thông Thaco và xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến tham gia chia sẻ với chuyên mục Thaco Podcast ngày hôm nay ạ. Xin chào anh chị em, tôi rất hân hạnh được chia sẻ trên chuyên mục podcast ngày hôm nay và tôi cũng xin được khen ngợi phòng truyền thông nội bộ đã nghĩ ra chuyên mục thú vị này. Xin được cảm ơn ông ạ. Và thưa ông, là người có thâm niên gắn bó với Thaco trong công tác xây dựng và phát triển văn hóa tại nơi đây, thì theo ông đâu là điều khiến ông tâm đắc nhất khi nhắc về văn hóa Thaco ạ? Điều mà tôi tâm đắc nhất chính là cái câu nói của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trần Bá Dương là tạo ra giá trị thật. Tạo ra giá trị thật chính là mục tiêu, là mục đích cuối cùng mà tất cả các hoạt động đều hướng đến đó, và văn hóa doanh nghiệp phải luôn luôn hướng mọi người đến cái mục tiêu là tạo ra giá trị thật. Thì trên con đường hướng đến cái mục tiêu đó, chúng ta có nhiều định vị để thực hiện. Thì trong đó đối với Thaco, từ nhiều năm nay, mỗi cán bộ nhân viên đều có ý thức rèn luyện cái giá trị cốt lõi hay là một cái nguyên lý 8 chữ T, đó chính là sự tận tâm, trung thực, trí tuệ, tự tin, tôn trọng, trung tín, tận tình, thuận tiện và nhiều cái hoạt động khác như văn hóa kỷ luật, như thái độ làm việc tích cực, rèn luyện trở thành con người công nghiệp và ứng xử chuẩn mực để đạt đến cái mục tiêu là tạo ra giá trị thật. Đó là điều mà tôi tâm đắc nhất. Dạ, vậy thì trong giai đoạn hội nhập như hiện nay thì văn hóa có vai trò như thế nào đối với sự phát triển của một doanh nghiệp ạ? Chúng ta sẽ bắt đầu bằng câu nói rất quan trọng của nhà văn Anne Salisbury, tác giả rất nổi tiếng với các cái tác phẩm như Hoàng tử bé. Cõi người ta, ông đã nói một câu mà nhân loại này cần phải suy nghĩ, đó là
tình yêu không phải cùng nhìn vào mắt nhau, mà cả hai cùng nhìn về một hướng. Như vậy, cái nhìn về một hướng đó, nó không chỉ là tình yêu, mà nó là văn hóa. Thế giới này không chỉ cấu thành bằng những cái vật chất mà chúng ta nhìn thấy, mà thế giới này được cấu thành bởi những giá trị vô hình mà chúng ta không nhìn thấy. Đó là tình yêu, đó là tình bạn, và quan trọng nhất đó là văn hóa. Như vậy, không chỉ trong giai đoạn hội nhập, mà trong quá trình hình thành và phát triển của loài người, thì văn hóa chính là sợi chỉ để kết nối con người lại với nhau, để cùng nhau xây dựng một cái cuộc đời tốt đẹp, những khát vọng hòa bình, những cái giá trị mà mọi lao động, mọi cái cá nhân, cá thể trong cái tập thể tạo ra. Đó là những cái giá trị thật, không phải là những giá trị ảo. Đặc biệt trong thời kỳ hội nhập này, mọi người nhìn thấy giá trị vật chất, nhưng thực tế mà nói thì giá trị văn hóa nó luôn luôn song hành và luôn luôn là bệ đỡ để cho những cái vật chất trên thế giới này kết nối lại nhau, để cho từng người kết nối lại với nhau. Và phát triển hơn nữa thì cái văn hóa doanh nghiệp nó không chỉ tác động đến sự phát triển của doanh nghiệp, mà nó còn phát triển lớn đến nền kinh tế của đất nước và thậm chí là của nhân loại. Thì nó được khẳng định từ chính trong những cái đúc kết về đạo đức kinh doanh của cha ông ta ngày xưa, mà đến hôm nay tôi tin rằng những điều đó vẫn giữ nguyên giá trị, như buông đi đường ngay, cày đi đường thẳng, hay việc trọng chữ tín. Thì văn hóa doanh nghiệp nó chính là sự phát triển trên nền tảng khái niệm đạo đức về văn hóa kinh doanh của cha ông chúng ta, để kế thừa và phát huy những cái giá trị truyền thống đó. Và dù chúng ta có hội nhập như thế nào đi nữa, thì tất cả những giá trị truyền thống đã được đúc kết, nó sẽ được nâng lên nhiều tầng cao hơn để phù hợp với sự phát triển của xã hội. Vậy như ông vừa chia sẻ thì văn hóa doanh nghiệp như một sợi chỉ kết nối và có vai trò rất là quan trọng trong sự phát triển của công ty. Một tổ chức nếu mà thiếu đi yếu tố văn hóa thì rất khó để phát triển bền vững. Vậy thì cụ thể tại Thaco, vai trò của văn hóa doanh nghiệp đã được thể hiện như thế nào trong thời gian qua ạ? Để nói cho rõ cái vấn đề này, mời các bạn nhìn lại cái quá trình hình thành và phát triển Thaco. Chúng ta có thể nhớ lại cái thời điểm năm 1997, 98. Thì lúc đó cuộc khủng hoảng tài chính tiền tệ của thế giới nó tác động rất lớn đến Việt Nam. Ở cái thời kỳ mà chúng ta vừa mới mở cửa hội nhập, thì ngay trong cái thời điểm đó, Thaco đã khởi đầu, đã hình thành công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Hải để kinh doanh cái xe cũ, xe đã qua sử dụng. Mặc dù cái khởi điểm của chúng ta là khá khiêm nhường, nhưng người sáng lập luôn có cái khát khao vươn đến những điều lớn lao hơn, đóng góp vào những giá trị cho khách hàng với một cái tầm nhìn chiến lược đi trước thời đại. Nó góp phần cho Thaco trở thành một cái tập đoàn công nghiệp đa ngành như ngày hôm nay. Và cái tầm nhìn của lãnh đạo là gì? Là biến những ước mơ trở thành hiện thực. Người sáng lập cũng như những cộng sự của ông, tức là toàn thể cán bộ nhân viên Thaco chúng ta luôn luôn hướng đến một cái mục tiêu là phát triển để đóng góp một cái giá trị thật cho đất nước chúng ta. Rồi cái cột mốc năm 2003, khi mà chúng ta đầu tư vào khu kinh tế mở Chu Lai, và chúng ta phải nhớ rằng đó là một cái vùng đất rất nghèo, là cát trắng, là xương rồng, là mọi cái cuộc sống nó rất khó khăn. Nhưng chúng ta đã dấn thân lần thứ nhất để đưa ra một cái chiến lược phát triển, mà đến ngày hôm nay chúng ta có một cái khu công nghiệp lớn mạnh với cái tổng vốn đầu tư đến 3,5 tỷ đô. Như vậy thì cái cuộc dấn thân đó nó thể hiện cái gì? Nó thể hiện cái sự kiên định, ý chí và cái khát vọng. Đó chính là một cái yếu tố mà nó là nền tảng của văn hóa Thaco. Đến năm 2012 thì khi mà Thaco tròn 15 tuổi thì nền kinh tế lại tiếp tục rơi vào khủng hoảng. Chúng ta phải nhớ lại tất cả những cái sự dấn thân và khởi đầu đối diện với những cái khó khăn. Lúc đó là lãi suất ngân hàng đã tăng đến 25%. Cả một cái vùng đất đầy đầm lầy ở trung tâm thành phố này không ai đặt vấn đề để xây dựng, thì chúng ta lại dấn thân vào để tạo ra được một cái khu đô thị kiểu mẫu là khu đô thị Sa La. Chúng ta làm được những công trình lớn cho thành phố như 4 tuyến đường, như cầu Thủ Thiêm 2 ngày hôm nay trở thành cái biểu tượng của thành phố. Trong một cái tình hình mà khó khăn như vậy mà Thaco lại dám dấn thân. Sự dấn thân đó cũng thể hiện một cái tinh thần là ý chí, khát vọng và sự kiên định muốn mang lại một giá trị tốt đẹp cho thành phố nói riêng và cho cả đất nước nói chung. Rồi đến năm 2018, chủ tịch của chúng ta và toàn bộ cán bộ nhân viên chúng ta theo người đã dấn thân vào lĩnh vực nông nghiệp, một lĩnh vực cực kỳ khó khăn cho đến cả ngày hôm nay. Và chúng ta đã làm với một quy mô lớn và luôn luôn hướng đến cái giá trị thật. Tất nhiên nhiều người sẽ đặt vấn đề tại sao chúng ta lại lao vào những khó khăn
phải đối diện những gian khổ. Và đặc biệt đối với một cái vị có một cái sự nghiệp như chủ tịch chúng ta, thì tôi lại nhớ đến một cái câu nói của nhà soạn tuồng Đào Tấn, một câu thơ rất hay của ông là: lao sao sóng vỗ đọt tùng, gian nan là nợ anh hùng phải vay. Như vậy gian nan đó là động lực thúc đẩy con người, và giá trị văn hóa chính là cái kim chỉ nam đưa cái đội ngũ cán bộ nhân viên bằng sự kiên định vững vàng vượt qua nghịch cảnh. Và chính cái gian nan đó nó rèn luyện và nó tạo lên một cái giá trị văn hóa rất đặc thù của Thaco, và nó phù hợp với giá trị của dân tộc này. Chúng ta hãy nhớ dân tộc ta trải qua 4.000 năm, đã vượt qua biết bao nhiêu cảnh, đã chiến thắng biết bao nhiêu các cuộc ngoại xâm, để rồi chúng ta có được một cái đời sống tốt đẹp trong cái nền hòa bình như ngày hôm nay. Thì cái văn hóa đó chính là ý chí, là khát vọng, là vượt qua mọi cái nghịch cảnh. Mà không chỉ vậy, thời gian gần đây nhất, khi mà chúng ta chuẩn bị bước vào cái kỷ niệm 25 năm hình thành phát triển, năm nay là năm thứ 26, thì chúng ta lại gặp đại dịch của toàn thế giới. Nó là một cái đại họa luôn. Và chúng ta phải đối diện với những cái khó khăn do cái Covid mang lại. Thì trong thời điểm đó, Thaco đã thể hiện cái ý chí của mình, cái khát vọng của mình, cái nền tảng văn hóa của mình bằng cái gì? Bằng tinh thần nhân văn, bằng sự dấn thân để cán bộ công nhân viên tập trung anh em ở Chu Lai. Và đích thân chủ tịch Thaco đã đi đường bộ ra tới Chu Lai để chỉ đạo sản xuất ra những cái xe mà tiêm chủng, những cái xe mà chở vaccine, rồi những cái xe cứu thương, để cùng với chính phủ và đồng bào cả nước vào việc chống dịch Covid-19. Tôi chưa kể đến những cái hoạt động xã hội có ý nghĩa khác, mà chỉ riêng cái việc đại dịch chúng ta sẽ thấy rõ cái văn hóa Thaco. Điều này không phải là tôi làm giám đốc Ban Văn hóa Truyền thông mà tôi nói, mà rất nhiều anh chị em là báo chí, là cộng đồng, là nhân dân đã nhìn thấy, đã có những cái lời khen ngợi và đã đánh giá đó là một cái văn hóa đặc thù và khác biệt của Thaco trong cái hành trình phát triển của mình, cũng như trong cái đại dịch vừa qua. Dạ thưa ông, vậy thì để giữ gìn và phát triển văn hóa Thaco, mỗi cán bộ nhân viên có vai trò và trách nhiệm như thế nào ạ? Trước tiên, chúng ta phải nhớ đến một cái câu trong thông điệp mới nhất của Chủ tịch là mỗi nhân sự là một đại sứ thương hiệu của Thaco. Cái câu này tuy ngắn nhưng nó là một sứ mệnh của mỗi cán bộ nhân viên. Luôn luôn ý thức hình ảnh của chúng ta chính là hình ảnh của thương hiệu. Văn hóa của chúng ta được đúc kết từ 26 năm nay. Mà văn hóa được thể hiện qua điều gì? Qua nguồn nhân lực, qua đội ngũ, và trong đó qua mỗi cán bộ của nhân viên. Chúng ta cần phải rèn luyện cái tác phong công nghiệp, cái ứng xử chuẩn mực và có thái độ làm việc tích cực, không chỉ trong công ty, mà cái sự chuẩn mực này nó thể hiện ra tất cả ngoài xã hội. Và khi tất cả các bạn cán bộ nhân viên đều có ý thức mỗi nhân sự là một đại sứ thương hiệu của Thaco, cứ một người như vậy đều có ý thức như vậy để giữ gìn những ứng xử, những tác phong, những thái độ làm việc, thì tất cả cộng lại 60.000 cán bộ nhân viên nó sẽ tạo ra một sức mạnh nội sinh như kỳ vọng của cái người đứng đầu. Chúng ta sẽ tạo ra một sức mạnh để cùng nhau hướng tới cái mục tiêu tốt đẹp là tạo ra giá trị thật. Dạ, xin chân thành cảm ơn ông Nguyễn Một với những chia sẻ rất thú vị vừa rồi ạ. Chúc ông thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Xin cảm ơn ban tổ chức cũng như các bạn theo dõi chương trình podcast ngày hôm nay. Và trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý anh chị lắng nghe hoạt động nội bộ đang diễn ra tại Thaco. Triển khai hiến máu tình nguyện năm 2023 tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh. Vào thứ Ba ngày 11 tháng 7 tại sảnh hội nghị lầu 6 Trung tâm Hội nghị The Sky Hall Sala sẽ diễn ra chương trình hiến máu tình nguyện năm 2023 tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh. Ban tổ chức đã email đến 150 nhân sự tham gia. Ngoài ra, cán bộ nhân viên có thể đăng ký hiến máu vào ngày 28 tháng 7 năm 2023 tại hội trường tầng 4 showroom BMW Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận qua email trần-thanh-dũng@thaco.com.vn hoặc liên hệ anh Trần Thanh Dũng, số điện thoại 0938 807 167 để được hỗ trợ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast số 2. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã lắng nghe. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được những chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua mục like, bình luận trực tiếp tại MyThaco hoặc gửi câu hỏi trong mục hỏi đáp trên trang ứng dụng MyThaco. Ngoài ra, quý anh chị cũng có thể chia sẻ phản hồi của
mình về email vanhoatruyền thông@thaco.com.vn. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong tập podcast tiếp theo.